mà sao mày không sao nhóm Vũ mở? Điên à? Điên à? Nhà cao cửa rộng chả thích hơn là chui vào cái quán gió tốc tung mông của mày. Tự túc là hạnh phúc. Hạnh phúc? Hạnh phúc là chả có ma nào nó thèm gì. Nói đúng ra ấy, là tao không thèm người ta, chứ không phải người ta không thèm tao. Mà mày gọi tao đến đây có mỗi việc đấy được à? Ra hôm nay gọi bạn đến đấy là để khai sáng cho bạn. Ông còn nhớ cái thời mà tôi với ông ở trong lính không? Làm gì có gái đẹp mà ngắm như thế này. Nhưng mà giờ khác rồi. Nói chung là có lộc thì phải hưởng chung chứ đúng không? Bây giờ mày muốn ngắm gái mắt mắt ấy, cứ qua đây, nhìn kìa. Đấy, thấy chưa? Đẹp không? Cứ phải gọi là hết nước chấm. Muốn ngắm gái đẹp trên mạng đầy, cái gì phải đến đây? Giời ơi, người thật hàng thật thế này chả ngắm lên mạng. Thời đại bây giờ ấy, thật giả lẫn lộn. Mà tao nói thật, từ lúc nãy tao ngồi đây, chả thấy con nào là thật cả. Trông kìa, ngực làm, mông làm, mũi làm, đây mới là dạ. Đồ nhà quỳ, nét thế này mà còn chê. Chắc gì ông nó động được vào một ngón tay người ta mới đặt. Còn cho tao cũng chả thèm. Ê! Dạ, chị gọi xe ạ. Taxi rồi. Này, cu đấy. Tôi à? Ồ. Có chuyện gì? Trông thì cũng gầm cao mấy thoáng, dáng thể thao đấy. Làm gì đấy? Nhưng mà chưa đủ tiêu chuẩn làm bé đường của chị đâu. Ngồi đấy mà chém gió. Bye. Mau đi cưng. Giá thế này mà cũng bị chê à? Chồng cái mặt bị bà chị chê tí mà. Lần mơ đã đến với nhau là cho đi cả bình yên, rồi mỗi ngày nỗi nhớ không thể nào lấp đầy đêm giá lạnh. Với căn phòng giờ này trống vắng, để mất nhau mà đâu hay biết. Từng mảnh vỡ như cắt thật sâu tới đây nỗi đau. Chợt nhận ra ta thực sự cần nhau, giấc mơ còn dang dở dường như đã quá xa xôi phải không? Đừng quay lưng và rồi im lặng, dù cho đã biết yêu thương nhạt phai. Đừng để một lần nữa mất nhau. Chạm tay chậm lại một chút, cho vui buồn hôm nào thì thầm còn mãi như khúc tình ca. Đường về nơi chung một mái nhà còn dài phía trước, đâu dễ vượt qua. Sẽ chưa là quá muộn để thứ tha cho lỡ. Chỉ là một chút thôi. Cảm giác hơi ấm thân quen để rồi, chẳng hề hối tiếc chi nữa. Chạm tay giữ ký ức vây đầy, để thời gian trôi chậm lại một chút. Cho vui buồn hôm nào thì thầm còn mãi như khúc tình ca. Đường về nơi chung một mái dài phía trước, đâu sẽ vượt qua. Sẽ chưa là quá muộn để thứ tha.